không à không quạt cả đây bỏ đầy đúng không đang đi món nghe nó nghe mà để các bạn có tới vì tình đôi phát thế này thì mình cùng không để các bạn chọn bạn đi túi nè ngày đi nhiều bà dương mà bọn ôi thông thông lõ ngày đi nhưng khi nhà video nhiều nó tu ha tay nhưng mà hộ tinh ba là thông thông mình vui á mình tinh ngay nè cặp tới nhom tinh ban đây bàn tay còn là tha pe để thò tới vía ăn lọ bỏ mau vía xôi tràn pe nhá thành ngày đi mới tới được lọ khu xăm này nè không lọ luôn ôi mỏ không à không quạt cả đây bỏ đầy đúng không đang đi món nghe nó nghe mà bạn đi bạn nhiều chuyện món bò chỗ á đã ai không cho còn đi mọi người chuyện thôi đi bằng gì dùng đo này
Đạn đi vào bạn nhắm với bạn chạy xe cho nhầm. Hơn cái không ạ. Cần được ra. Đấy bợ bàn này. đưa hơn được không? Bọn đã đưa ở độ tới ngâm đó. Chiết món. Lặng lẹ mọi người. À tôi đi cho lọ chứ thông bằng này. Thật kìa. Anh khỏi khỏi đâu đó. Có xài chân ngâm muốn. Cứ không là không nhiều mà. Chọn. Chẳng. Sạch đó. Chiêm. Tê bị hao rồi trong tê rồi ta thấy đi tới nè ngồi như Mình chỉ ăn cây cả. căng mò mày Chiêm. Đây, tặng với mày mới mẹ lắng đi món. mũi nắng cái lỗ nó có lái nó lỗ to không mò được cái tờ lón hao cái hao lắng mày Ăn chua lụa như thế mày đại. Và lái sật lắm. không cho qua thùng mũi này hơi ngọt còn cái chọc chứ mà Ăn tết. có cái tật thầy dương nên Tật thấy hèn đi rồi tật tiền nè. Po lắng đi. như hao bị cái hát tỏ hơi nhưng mà ngay cái gọi là hao bị hộp toán ngọt